Xem Pedri đá giống như đang thưởng thức một bản hòa tấu, không khoe mẽ, phô trương nhưng không thể ngừng lại. Từng pha chạm bóng đều rất hiệu quả và mượt mà. Đúng là tiền vệ top hay nhất thế giới vài năm qua có khác. Khoan, dừng khoảng chừng là 2 giây. Rất minh tỉnh giấc nhìn vào giấy khai sinh của Pedri thì năm nay cụ mới bước sang tuổi 23 thôi. Cơ mà đã có 5 năm chơi bóng đỉnh cao và duy trì phong độ luôn ở ngưỡng tốt nhất. Chắc chắn rất nhiều anh em đã xem Pedri đá và tự hỏi sao thằng nhóc này lại chơi bóng như thế, nó đọc được suy nghĩ của đồng đội và đối thủ vậy? Hay làm thế nào mà một tiền vệ 23 tuổi lại có thể kiểm soát trận đấu như một ông cụ kinh nghiệm đầy mình? Chơi bóng cấp độ cao nhất ở tuổi 18 và chỉ 2 đến 3 năm sau đã khiến cả thế giới phải trầm trồ vì lối chơi thông minh, tinh tế và toàn diện. Hôm nay mình sẽ phân tích sâu về cậu ấy, từ kỹ năng nổi bật, tư duy có bóng lẫn không bóng đến giá trị mà Pedri mang lại cho Barcelona, để chứng minh tại sao Pedri xứng đáng là định nghĩa của một siêu tiền vệ, thậm chí là tiền vệ xuất sắc nhất thế giới hiện tại. Trước khi vào video, nhớ ghé qua các series khác của tụi mình nhé. Rất nhiều chủ đề hay đã và sẽ lên sóng để chờ anh em khám phá đấy. Ok, bắt đầu thôi. Khi có bóng trong chân, Pedri không chỉ là một cầu thủ kỹ thuật mà còn là bộ não thực thụ trên sân. Khả năng kiểm soát bóng và tư duy chơi bóng cho phép cậu làm chủ khu vực trung tuyến và điều tiết nhịp độ trận đấu một cách hoàn hảo. Một kỹ năng cơ bản nhưng Pedri làm rất thuần thục là luôn scan không gian sân trước khi nhận bóng, giúp cậu nhận biết không gian và vị trí của đồng đội để đưa ra quyết định nhanh nhất và chính xác nhất. Kỹ năng nhận thức trận đấu vượt trội này là lý do tại sao Pedri luôn biết mình cần phải làm gì, ngay cả trong những tình huống áp lực cao nhất. Khả năng phân phối và chuyền bóng của Pedri được minh chứng bằng những con số rất ấn tượng. Được rồi, giờ các bạn hãy nhìn cho mình những con số này. Trung bình mỗi 90 phút, Pedri thực hiện 11,1 đường chuyền tịnh tiến, phân vị 99, nghĩa là top 1% tiền vệ. 77,4 đường chuyền thành công trên tổng 87,5 đường chuyền, phân vị 97. Số đường chuyền thực hiện và tỷ lệ thành công của những đường chuyền cự ly ngắn, trung bình, dài, phân vị bình quân 96. Những con số này chứng tỏ Pedri không chỉ là người cầm nhịp mà còn là người phân phối bóng chủ động, liên tục tịnh tiến quả bóng lên phía trước và duy trì áp lực lên hàng thủ đối phương. Đây chính là giá trị to lớn mà các chỉ số bề nổi như bàn thắng không thể thể hiện hết. Pedri kiểm soát nhịp độ, hút đối thủ, chuyền lên tuyến trên để tạo cơ hội. Và khi mất bóng, cậu lập tức tham gia thu hồi bóng để bắt đầu một chu kỳ tấn công mới. Pedri chính là trái tim của lối chơi tấn công, một giá trị cốt lõi không thể thay thế cho bất kỳ đội bóng nào theo đuổi lối đá kiểm soát. Vậy thì với những con số chuyền như vậy, Pedri tạo ra điều gì? 2,06 key pass, phân vị 95, 10,7 đường chuyền vào final third, phân vị 98, 0,27 kiến tạo kỳ vọng, phân vị 98 và đặc biệt 5,41 hành động tạo ra cú sút, phân vị 99. Mình nhắc lại là phân vị 99 với một tiền vệ như Pedri là một con số rất khủng. Tư duy chuyền bóng của Pedri không phải là phô diễn kỹ thuật mà là sự tối giản và hiệu quả. Cậu luôn biết vị trí của đồng đội, đối thủ và khoảng trống cần khai thác. Pedri thường đưa ra quyết định chuyền bóng chỉ trong tích tắc, giúp Barcelona duy trì nhịp độ tấn công cao và không để đối thủ kịp tổ chức lại phòng ngự. Với Pedri, mỗi đường chuyền đều có mục đích rõ ràng, cậu không chuyền vu vơ mà luôn tìm cách đưa quả bóng đến vị trí có thể tạo ra mối đe dọa, hoặc ít nhất là giúp đội bóng giữ được quyền kiểm soát. Tư duy này giúp anh ta đạt tỷ lệ chuyền bóng chính xác rất cao, thậm chí trong các khu vực nguy hiểm. Pedri có khả năng đọc ý đồ pressing của đối thủ một cách xuất sắc. Khi đối thủ lao vào, anh không hoảng loạn mà dùng một đường chuyền đơn giản, một chạm để thoát ra, hoặc lôi kéo đối thủ ra khỏi vị trí để mở ra khoảng trống cho đồng đội. Điều này tạo nên sự khác biệt giữa một tiền vệ giỏi và một siêu tiền vệ như Pedri. Phong cách chuyền bóng của Pedri là sự tổng hòa giữa kỹ thuật của Iniesta và khả năng đọc trận đấu của Busquets. Thật sự, với những ai có thể xem đủ sâu về các yếu tố kỹ chiến thuật thì xem Pedri cứ phải gọi là... Cậu có thể làm chậm, tăng tốc trận đấu chỉ bằng cách chuyền bóng. Khi cần kiểm soát, Pedri sẽ thực hiện những đường chuyền ngắn, chắc chắn, giữ bóng luân chuyển quanh sân. Khi nhận thấy cơ hội, cậu sẽ ngay lập tức tung ra một đường chuyền dài, một đường chọc khe để chuyển trạng thái. Khả năng này giúp Barcelona luôn làm chủ trận đấu, ép đối thủ phải cuốn theo lối chơi của mình. Những đường chuyền này không chỉ đơn thuần là đưa bóng lên phía trước, mà còn là các đường chuyền phá vỡ hệ thống phòng ngự của đối phương, đưa bóng đến các vị trí nguy hiểm. Pedri có khả năng tạo ra các đường chuyền quyết định, mở ra cơ hội dứt điểm cho đồng đội. Những pha chọc khe của cậu được thực hiện trong không gian rất hẹp, điều chỉ những cầu thủ có tầm nhìn ưu việt mới nhìn thấy. Ok, đấy là về khoản chuyền bóng. Vậy còn khoản dứt điểm thì sao nhỉ? Những mùa trước, Pedri rất ít sút xa, nhưng càng lúc cậu càng mạnh dạn thực hiện nhiều hơn những cú sút từ ngoài vòng cấm. Cậu sở hữu 0,27 bàn thắng trong mỗi 90 phút, phân vị 85.
Tỷ lệ sút trúng đích là 40,6%, phân vị 89 là một con số rất tốt với một tiền vệ. Rõ ràng không phải Pedri không biết sút mà là cậu không thích sút. Tiếp theo, chúng ta cùng chuyển tới phần khiến rất nhiều người trầm trồ, đó chính là kỹ năng xử lý trái bóng, dê dắt trong không gian hẹp. Trung bình, mỗi 90 phút, Pedri thực hiện 3,08 pha kéo bóng tịnh tiến, phân vị 97, 3,44 pha kéo bóng vào final third, phân vị 99, 1,27 pha dây bóng qua người, phân vị 93, 0,25 lần bị phạm lỗi, phân vị 99. Nói thật là chưa cần nhìn vào những thông số như vậy, chúng ta xem lại những pha bóng của Pedri thôi là đủ thấy đối đầu với cậu rất áp lực. Sở hữu khả năng chuyền bóng và đi bóng xuất sắc, sẽ có hai trường hợp xảy ra. Nếu bạn phòng ngự khu vực sẽ thoải mái để Pedri chia bài. Nếu bạn pressing quân số đông thì sẽ như thế này hoặc như thế này. Và áp lực thế nào thì bạn cứ hỏi bộ ba tiền vệ boxing của Newcastle là biết. Phong cách dê dắt của Pedri là một ví dụ điển hình về sự thông minh, tinh tế và hiệu quả trong bóng đá hiện đại. Thay vì dựa vào tốc độ hay sức mạnh, cậu lại sử dụng bộ kỹ năng và tư duy để làm chủ không gian. Khác với các cầu thủ chạy cánh, Pedri hiếm khi dê bóng để vượt qua đối thủ bằng tốc độ. Phong cách của cậu là giữ bóng, tạo ra khoảng trống và điều khiển trận đấu. Dê dắt thoát pressing là kỹ năng nổi bật nhất của Pedri. Cậu sử dụng khả năng dê dắt của mình như một công cụ để thoát khỏi vòng vây của đối thủ. Khi bị 2 hoặc 3 cầu thủ đối phương vây giáp, Pedri vẫn rất điềm tĩnh, sử dụng một vài động tác chạm bóng nhẹ nhàng kết hợp với chuyển động cơ thể để tìm không gian. Mục đích không phải là để tiến lên mà để giữ quyền kiểm soát, cho đồng đội có thêm thời gian di chuyển và sau đó tung ra một đường chuyền đơn giản để tiếp tục tấn công. Kết hợp với kỹ năng Scanson, cậu luôn nhanh hơn đối thủ một nhịp trong việc nhận biết không gian, đối thủ và đồng đội xung quanh. Chơi bóng đơn giản luôn là thứ khó nhất và Pedri có thể thực hiện những pha xử lý cơ bản ở mức nhuần nhuyễn rất cao. Cậu tận dụng tối đa trọng tâm cơ thể thấp, thay đổi hướng di chuyển một cách nhanh chóng và linh hoạt, giúp cậu dễ dàng thực hiện những pha xoay người 180 độ hoặc chuyển hướng đột ngột vặn sườn đối thủ đang lao tới. Một trong những kỹ năng xuất sắc nhất của Pedri là khả năng che chắn bóng bằng cơ thể của mình. Cậu luôn đặt cơ thể ở giữa quả bóng và đối thủ, sử dụng tay và lưng để tạo ra một tấm khiên vật lý. Kỹ năng này không chỉ giúp cậu giữ được bóng, các pha phạm lỗi của đối thủ trở nên rõ ràng hơn, mang lại lợi thế cho mình. Định hướng cơ thể của Pedri rất tốt, giúp cậu có tư thế cơ thể luôn sẵn sàng nhận và chuyền bóng. Kỹ năng dê dắt của Pedri không phải là kiểu chân dính bóng của Lionel Messi. Pedri có khả năng chạm bóng bước 1 cực kỳ tinh tế, giúp cậu loại bỏ áp lực ngay từ ban đầu. Pedri sử dụng cả hai chân một cách linh hoạt, cho phép cậu chuyền, dê dắt và dứt điểm từ nhiều góc độ khác nhau. Điều này khiến cậu khó bị bắt bài và có thể xử lý bóng trong mọi tình huống. Đây là một trong những điểm tương đồng lớn nhất của Pedri với Andres Iniesta. Cậu không ngại dê dắt trong những khu vực chật hẹp như khu vực 1/3 cuối sân đối phương, sử dụng những cú chạm bóng nhỏ La Pausa thương hiệu của La Masia, những pha lắc hông nhẹ nhàng và sự thay đổi tốc độ đột ngột để tạo ra không gian cho mình và đồng đội. Mặc dù cậu thuận chân phải nhưng Pedri sử dụng cả hai chân một cách thuần thục. Điều này cho phép anh thực hiện các đường chuyền ở mọi góc độ, thoát khỏi áp lực từ đối thủ mà không cần mất thời gian chỉnh bóng. Đó, chúng ta có thể thấy Pedri không mang tính phô diễn mà là một nghệ thuật về sự hiệu quả từ những thứ cơ bản nhất. Cậu sử dụng nó như một công cụ chiến thuật để duy trì quyền kiểm soát, phá vỡ hàng phòng ngự đối phương và tạo lợi thế. Đó chính là sự kết hợp hoàn hảo giữa kỹ thuật, tư duy và chiến thuật. Và có lẽ đối thủ sẽ khóc khi biết Pedri có thể chơi bóng đỉnh cao 10 năm nữa. Các bạn thấy khâu có bóng của Pedri chắc đủ để mắt chữ O, mồm chữ A rồi đúng không? Nhưng khi không có bóng, cậu cũng hay không kém. Đầu tiên là không bóng khi phòng ngự. Pedri còn có những đóng góp đáng kể trong phòng ngự từ xa. Cậu không phải là một cầu thủ tấn công đơn thuần mà còn tham gia tích cực vào hệ thống pressing tầm cao của đội bóng, thu hồi bóng sớm để chuyển trạng thái nhanh chóng. Ở La Liga mùa giải trước, Pedri đã đứng đầu châu Âu về số lần thu hồi bóng. Trung bình, mỗi 90 phút cậu thực hiện 7,75 lần đoạt lại quyền kiểm soát, phân vị 99, 1,68 lần cắt đường chuyền, phân vị 98, 1,76 pha ngăn chặn, phân vị 90, 0,42 pha tắc bóng ở sân đối phương, phân vị 84. Những con số thu hồi bóng và blocks cực kỳ ấn tượng cho thấy phong cách phòng ngự của Pedri dựa vào vị trí và khả năng đọc trận đấu để chặn các đường chuyền và giành lại quyền kiểm soát bóng, thay vì la vào tranh chấp trực diện một cách máu lửa. Điều này rất giống với cách Busquets phòng ngự trong kỷ nguyên đỉnh cao. Tư duy của Pedri không chỉ đứng yên mà luôn di chuyển thông minh vào các khoảng trống giữa các tuyến để nhận bóng, đồng thời thu hút hậu vệ đối phương, tạo ra thời gian và không gian cho đồng đội khai thác. Đây là một yếu tố cốt lõi trong một lối chơi mà Hansi Flick áp dụng, nơi việc tạo ra khoảng trống và di chuyển không bóng cũng quan trọng như việc xử lý bóng. Pedri là sự kết hợp giữa Iniesta và Busquets, là một mẫu tiền vệ toàn diện, có thể thi đấu tốt bất kỳ vai trò nào mà huấn luyện viên yêu cầu.
Cậu hoàn toàn có thể chơi với vai trò điều tiết từ sâu hay là một tiền vệ tấn công dâng cao. Pedri sở hữu sự tương đồng đáng kinh ngạc về kỹ thuật, khả năng dê dắt trong không gian hẹp và tầm nhìn của Iniesta. Cả hai đều có IQ chiến thuật rất cao, cho phép họ hiểu rõ khi nào và ở đâu để thực hiện hành động tác động tới trận đấu. Nhưng Pedri không phải bản sao mà là một sự tiến hóa của Iniesta, phù hợp hơn với tốc độ của bóng đá hiện đại, đặc biệt ở khả năng điều tiết và cầm nhịp trận đấu. Dù không phải là một mỏ neo lùi sâu như Busquets, Pedri vẫn thực hiện vai trò phân phối bóng và thoát pressing một cách điềm tĩnh. Nhưng sự khác biệt đến từ việc cậu có thể cover nhiều không gian, hoạt động rộng hơn và thường xuyên chiến đấu để thu hồi bóng. Cậu là kết hợp hiệu quả, sự kiểm soát và tư duy của Busquets với khả năng đột phá và sáng tạo của Iniesta, tạo ra một mẫu tiền vệ toàn diện hơn. Và có một điều làm mình khó hiểu là mấy làm sao cụ Pedri lại đứng ở thứ 11 quả bóng vàng được nhỉ? Ảo thật đấy. Để nói về tính chủ quan của quả bóng vàng thì xem ngay video nhìn lại 20 năm qua trong 40 phút đi nhá. Pedri không chỉ là một cầu thủ mà là một bộ não sống trên sân, người chuyển đổi ý tưởng chiến thuật của Hansi Flick tới các đồng đội. Giá trị của Pedri không nằm ở chỉ số bàn thắng hay kiến tạo, mà ở những chỉ số vô hình quan trọng hơn nhiều trong triết lý bóng đá mà Barca xây dựng. Triết lý của Flick tại Bayern Munich hay đội tuyển Đức luôn yêu cầu cường độ cao và kiểm soát bóng tuyệt đối. Pedri chính là nhạc trưởng, điều khiển nhịp điệu đó. Cậu biết khi nào cần tăng tốc với những đường chuyền thẳng và khi nào cần làm chậm lại để giữ bóng và kéo giãn đội hình đối phương. Khả năng này giúp Barcelona luôn nắm quyền chủ động trong mọi tình huống. Thứ hai, Flick cần những cầu thủ có khả năng thoát pressing cá nhân để tránh bị gãy nhịp. Pedri với kỹ năng dê dắt và chuyển động cơ thể thông minh là bậc thầy trong việc thoát khỏi vòng vây đối thủ ở khu vực giữa sân. Điều này không chỉ giúp giữ bóng mà còn mở ra khoảng trống cho các đồng đội ở tuyến trên. Cuối cùng, Pedri là mắt xích liên kết giữa hàng thủ và hàng công. Cậu không chỉ đơn thuần là tiền vệ tấn công hay phòng ngự, mà là người đảm bảo tạo ra sự liền mạch trong lối chơi. Những đường truyền tịnh tiến sắc bén của cậu là công cụ để truyền trạng thái một cách hiệu quả, đúng như yêu cầu của Flick. Tổng kết lại, mình có thể nói như này: Pedri là hiện thân của một tiền vệ toàn diện kiểu mới, không chỉ đơn thuần là sự kết hợp giữa Iniesta và Busquets, mà còn là cầu thủ mang lại sự cân bằng hoàn hảo cho toàn đội, không cần bàn thắng hay kiến tạo để chứng minh giá trị. Bởi lẽ, sự hiện diện của cậu trên sân đã là một yếu tố khác biệt lớn rồi. Nếu có thể vượt qua rào cản chấn thương và duy trì phong độ, Pedri chắc chắn sẽ củng cố vị thế của mình, không chỉ là một trong những tiền vệ hay nhất thế giới, mà còn là một cầu thủ có thể định nghĩa lại vai trò của một siêu tiền vệ trong kỷ nguyên mới, với giá trị chiến thuật vượt lên trên những con số bề nổi. Ok, trên đây là toàn bộ phân tích của mình về Pedri. Anh em thấy sao với cụ P? Để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé. Nếu thấy hay, hãy bấm like và subscribe. Nhớ bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video hấp dẫn nào từ chúng mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.